Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của tuyệt thế đường môn 2, Hoắc Vũ Hạo đã sử dụng ra hồn kỹ lĩnh vực đến từ hồn cốt thân thể của băng bích đế hoàng hạt. Hồn kỹ này có tên là Vĩnh Đông Chi Vực. Theo như nguyên tác mà Đường Gia Tam Thiếu đã nhắc đến, thì đây là một kỹ năng mà ngay cả nếu Long Thần Đấu La Mục Lão và Thao Thiết Đấu La Huyền Lão biết được đều phải hâm mộ. Sở dĩ tác giả nói vậy là vì đây là một hồn kỹ lĩnh vực, hơn nữa còn mang theo cực hạn chi băng. Nếu đáp ứng đủ điều kiện, cho dù muốn đóng băng cả một khu vực lớn cỡ ngàn dặm cũng không phải là không thể. Vậy, quá trình này diễn ra như thế nào? Vĩnh Đông Chi Vực liệu có mạnh như lời đồn? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Trong hiệp đấu loại vòng tròn thứ 3, Sử Lai Khắc đã gặp phải Học viện Chính Thiên. Lần này, nhiệm vụ của Vũ Hạo là phối hợp cùng Vương Đông đánh gục một nữ hồn tông tên Diễm Nhi, sở hữu hỏa thuộc tính. Khi vừa bắt đầu, hai người sử dụng Hạo Đông lực nên có thể phát huy ra thực lực cấp hồn tông. Nói cách khác, Hoắc Vũ Hạo lúc này có thể phát huy ra cực hạn chi băng của cấp bậc hồn tông. Cùng cấp bậc ấy, nhưng thuộc tính hỏa của Diễm Nhi không sao so được với Hoắc Vũ Hạo. Bởi vậy, thuộc tính áp chế tuyệt đối khiến Diễm Nhi khó chịu đến mức chỉ muốn quay đầu bỏ chạy. Thế nhưng, tất cả những gì Diễm Nhi thể hiện ra ngoài chỉ là giả, bởi không biết từ lúc nào nàng đã di chuyển đến sát bên mép sàn đấu. Ngay sau đó, nàng ta nở một nụ cười đắc ý, một ngọn lửa từ dưới đất bùng cháy bao quanh cả ba người. Đây chính là ảnh hưởng bởi hồn kỹ thứ tư Hỏa Diễm Tù Lung của nàng. Vũ hồn hỏa cầu của Diễm Nhi rõ ràng không phải là đối thủ của vũ hồn cực hạn thuộc tính băng của Hoắc Vũ Hạo. Cho dù là hồn kỹ thứ tư cũng không thể uy hiếp được hắn, nhưng đây là trong trận đấu, không phải là chiến đấu sinh tử, cho nên có một số quy tắc có thể lợi dụng. Đấy là lý do tại sao cuối cùng Diễm Nhi đã mỉm cười vui vẻ như vậy, vì nàng có thể đồng quy vu tận lấy 1 đổi 2. Đây căn bản là cái bẫy, khi bản thân bị đẩy về phía bên ngoài sàn đấu, trong lòng Hoắc Vũ Hạo lẫn Vương Đông đều nghĩ như vậy. Kỹ năng Hoắc Vũ Hạo vừa sử dụng chính là băng đế chi ngao, nhưng dù là vậy, nó cũng không thể nháy mắt phá vỡ Hỏa Diễm Tù Lung, kéo Vương Đông trở về sàn đấu. Nên biết đây là kỹ năng được một hồn tông cấp 46 sử dụng toàn lực phóng ra vào lúc cuối cùng. Hoắc Vũ Hạo nhìn nụ cười trên khóe môi Diễm Nhi mà khẽ híp mắt lại. Trong phút chốc, Diễm Nhi trông thấy một quầng sáng màu xanh biếc. Quầng sáng ấy là phát ra từ trên người Hoắc Vũ Hạo, Hỏa Diễm Tù Lung nháy mắt hóa thành hư vô, biến mất hoàn toàn. Vương Đông điều khiển hai cánh quang minh nữ thần điệp quay ngược lại sàn đấu, mà Diễm Nhi như bị đóng băng ngã nhào khỏi lôi đài. Mọi chuyện xảy ra quá nhanh, chỉ có một số ít người có thể thấy rõ ban nãy đã xảy ra chuyện gì. Trong nháy mắt đó, ngay cả Vương Đông cũng chỉ cảm nhận được có một luồng khí lạnh nháy mắt xẹt ngang người. Vương Đông trông thấy rõ ràng sau lưng Hoắc Vũ Hạo xuất hiện một ảo ảnh hình con bọ cạp màu xanh biếc, mà trên người Hoắc Vũ Hạo nơi tập trung ánh sáng màu xanh nhiều nhất chính là phần khung xương. Bất quá, sau khi luồng khí lạnh đó bay đi, hắn và Hoắc Vũ Hạo trở lại được sàn đấu, thì Hạo Đông lực trong cơ thể cả hai bị rút cạn gần như không còn, phần hồn lực bị mất đi có thể tương đương với hồn lực của một hồn tông. Hoắc Vũ Hạo không còn là lựa chọn nào khác, nếu hắn không sử dụng kỹ năng mạnh mẽ này thì hắn và Vương Đông chắc chắn sẽ không còn tư cách bảo vệ danh dự của Học viện Sử Lai Khắc. Đây là một trong hai hồn kỹ khủng bố từ hồn cốt thân thể của băng bích đế hoàng hạt với tu vi 40 vạn năm mang tên Vĩnh Đông Chi Vực. Nếu chỉ xét đơn thuần về mặt hồn kỹ thì chắc chắn 100% trong cuộc thi đấu hồn đại tái này không ai có thể so sánh được với Hoắc Vũ Hạo. Thêm một băng tầm mang đến cho hắn 4 hồn kỹ, mặc dù có hơi bình thường một chút nhưng nó có thể không ngừng tiến hóa. Còn những hồn kỹ băng bích đế hoàng hạt mang đến cho hắn đều là hồn kỹ từ hồn hoàn 40 vạn năm và hồn cốt 40 vạn năm. Cho dù sau này tu vi hắn có lên đến bậc phong hào đấu la, thậm chí vượt qua được cấp 95 thì những kỹ năng này vẫn là có 102. Tuy nhiên, có lợi vẫn có hại, kỹ năng càng mạnh thì càng đòi hỏi một lượng hồn lực thật lớn. Đây là một kỹ năng mà ngay cả nếu Long Thần Đấu La Mục Lão và Thao Thiết Đấu La Huyền Lão biết được đều phải hâm mộ vì nó là một hồn kỹ lĩnh vực. Không chỉ thế, như mình đã nhắc đến ở đầu video, uy lực mà Vĩnh Đông Chi Vực kích phát ra có mang theo cực hạn chi băng. Nếu đáp ứng đủ điều kiện, cho dù muốn đóng băng cả một khu vực lớn cỡ ngàn dặm cũng không phải là không thể. Bởi vậy, sau khi sử dụng hồn kỹ này, hồn lực của hắn hoàn toàn cạn kiệt, nhưng cùng với việc loại được một đối thủ cấp bậc hồn tông và còn có tư cách chiến đấu thì họ vẫn còn hy vọng giữ vững vinh quang của Sử Lai Khắc. Video đến đây là hết. Các bạn có cảm nhận gì về hồn kỹ mạnh mẽ này của Hoắc Vũ Hạo không? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.